các xu hướng về công nghệ mới nhất hiện nay, đấy là điện toán đám mây, điện toán di động, liên quan đến trí tuệ nhân tạo, liên quan đến Internet of Things, vân vân. Và nếu như thực sự chúng ta có đầu tư, có nghiên cứu thì chúng ta hoàn toàn có thể cạnh tranh với những công ty công nghệ lớn nhất trên thế giới và làm việc với những công ty lớn nhất trên toàn cầu. Gia nhập FPT từ 2014 và trong thời gian làm việc ở FPT thì rất là quý báu với mình được làm với rất nhiều khách hàng nước ngoài đến từ châu Âu và Mỹ, được tiếp cận rất nhiều các công nghệ mới trong lĩnh vực cloud và trí tuệ nhân tạo. Rồi nhờ đó thì đầu năm 2016 mình đã có cơ hội rất là tuyệt vời được chuyển sang sinh sống và làm việc tại Thụy Sĩ với Bitnami, là một công ty hàng đầu trên thế giới về lĩnh vực cloud. Tôi làm cho hãng HP trong vòng 4-5 năm gì đó. Sau đấy thì tôi nhận ra rằng cơ hội ở Việt Nam cũng không thua gì ở nước ngoài. Tất nhiên là một điều kiện thì có những cái khó khăn, nhưng mà bù lại thì có những cánh cửa mới nó mở ra cho mình. Tôi rất là hy vọng các bạn đến và cùng chia sẻ cái cơ hội này với tôi. Trước mắt là ở cuộc thi Hackathon này và sau này là trong những cái dự án làm thật, việc thật nữa.